Nóng Mỹ mở chiến dịch Epic Fury nhằm vào Iran. Iran xác nhận lãnh tụ tối cao Khamenei thiệt mạng. Iran đáp trả điên cuồng. Iran và 15 nước trong cùng một ngày. Mỹ tuyên bố đủ vũ khí để kéo dài cuộc chiến mãi mãi. Nóng Mỹ từ chối đàm phán. Eo biển Hormuz lần đầu tiên đóng cửa sau 40 năm. Giá xăng dầu tăng vọt. Iran tuyên bố không đàm phán với Mỹ. Anh Pháp Đức sẵn sàng vào cuộc. Hezbollah thám chiến. Iran tuyên bố sắp bắt đầu chiến dịch khốc liệt nhất lịch sử. Những tin tức này là điểm nóng liên tục được đăng tải gần đây chỉ trong vài ngày từ ngày 28 tháng 2 năm 2026, khi Mỹ và Israel phát động một cuộc tấn công phối hợp nhằm vào Cộng hòa Hồi giáo Iran, làm leo thang căng thẳng, ảnh hưởng toàn cầu và dấy lên nguy cơ xung đột toàn diện khắp khu vực. Thị trường tài chính, chứng khoán bốc hơi, nhà đầu tư rơi vào hỗn loạn, chuỗi cung ứng toàn cầu gián đoạn. Cùng lúc đó, những lời dự đoán nổi tiếng của nhà tiên tri mù người Bulgari, Baba Vanga trở thành chủ đề bàn luận. Theo thống kê thì đã có 80% những lời dự đoán của bà đã thành sự thật và lời tiên tri nào liên quan đến tình hình hiện tại. Giờ hãy like, đăng ký kênh và nhớ xem đến cuối để biết về những lời tiên tri nổi tiếng mà cả thế giới phải lạnh người nhé. Trước hết, hãy xem xét lời tiên tri của bà về vị tổng thống thứ 44 của Mỹ. Vanga dự đoán vị tổng thống 44 của nước Mỹ sẽ là người Mỹ gốc Phi, đồng thời cũng là vị tổng thống cuối cùng của nước này. Và đã đúng, ông Obama chính là tổng thống người Mỹ gốc Phi đầu tiên của Mỹ. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa ai hiểu rõ tổng thống cuối cùng có nghĩa là gì. Nhiều người cho rằng vai trò của tổng thống ở Mỹ sẽ không còn nữa và nước này sẽ có một hệ thống chính trị mới. Và Vanga còn tiên tri rằng một nhân vật với sự giàu có cực độ, có lẽ là để ám chỉ người này thuộc giới tài chính kinh doanh, sẽ bước vào Nhà Trắng. Điều này trùng khớp với sự kiện Donald Trump đắc cử vào năm 2016, vì ông là tổng thống đầu tiên của Mỹ không có kinh nghiệm chính trị hay quân sự trước khi nhậm chức. Vậy liệu trong tương lai sẽ có những tiền lệ nào khác? Và cho rằng vị tổng thống thứ 45, tức ông Donald Trump, sẽ khó có được nhiều lòng dân và sẽ có nguy cơ bị ám khi gần hết nhiệm kỳ. Nhà tiên tri mù đã mô tả ông Trump bước vào chức vị tổng thống khi nước Mỹ đang trong giai đoạn khủng hoảng kinh tế trầm trọng. Người dân Mỹ sẽ đặt niềm tin vào ông, coi ông như một phép màu dẫn dắt Mỹ bước qua giai đoạn khủng hoảng và vươn lên trở thành cường quốc của thế giới. Nhưng điều ngược lại sẽ xảy ra, ông sẽ đưa ra những quyết định khó hiểu và gây xung đột tới các nước lớn trong thời gian làm tổng thống của mình. Ông sẽ khiến đất nước sụp đổ và mâu thuẫn giữa Bắc và Nam sẽ leo thang. Một số người cho rằng cụm từ Bắc và Nam có thể có nghĩa là Triều Tiên và Hàn Quốc nằm ở phía Bắc và phía Nam của bán đảo Triều Tiên. Liệu có phải lời tiên đoán này dành cho năm nay? Khi mới đây, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cùng lúc để ngỏ quan hệ với Mỹ, nhưng ông Kim lại tỏ ra dứt khoát với Hàn Quốc. Ông tuyên bố Triều Tiên hoàn toàn không có việc gì để bàn bạc với Hàn Quốc, thực thể thù địch nhất của mình, và sẽ vĩnh viễn loại Hàn Quốc khỏi phạm trù đồng bào. Chừng nào Hàn Quốc vẫn là quốc gia có chung đường biên giới với Triều Tiên, thì cách duy nhất để họ sống an toàn là từ bỏ mọi thứ liên quan đến chúng tôi và để chúng tôi yên. Ông nói, năm 2024, Bình Nhưỡng đã sửa đổi hiến pháp, lần đầu tiên định nghĩa Hàn Quốc là một quốc gia thù địch, thể chế hóa sự thay đổi trong lập trường đối với quan hệ liên Triều. Trong những năm gần đây, Triều Tiên đặc biệt xích lại gần Nga và Trung Quốc. Theo năm 2026, những người tin vào Baba Vanga cho rằng xu hướng này sẽ tiếp tục với xung đột lan rộng trên phạm vi toàn cầu. Trước khi mất, Vanga đã đưa ra một lời tiên tri ớn lạnh về việc sử dụng vũ khí hạt nhân và sự gia tăng xung đột toàn cầu, thậm chí đôi lúc mang màu sắc thế chiến 3 hoặc cho rằng giai đoạn này sẽ là một bước ngoặt nguy hiểm. Theo đó, bà tiên đoán cuộc xung đột hạt nhân sẽ tàn phá thế giới và hầu hết mọi người sẽ đăng xuất vì ung thư da vì vũ khí hóa học. Vanga dự đoán sẽ có hỗn loạn và bất ổn trên thế giới, đến nỗi tiền không còn đóng vai trò quan trọng, nhân loại sẽ bị phân vân, bối rối bởi các vấn đề khác. Vấn đề toàn cầu, thiết lập hòa bình ở Trung Đông phải được giải quyết theo dự đoán bằng nhân vật số 8. Vanga nói khi số 8 ký kết, hòa bình sẽ đến trong 1000 năm và tôi hy vọng điều này sẽ xảy ra sớm thôi. Nhưng số 8 này là ai hiện vẫn còn là một bí ẩn. Khủng hoảng kinh tế, bà Vanga còn dự báo sẽ có một cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu lớn do sự thay đổi quyền lực địa chính trị và nợ nần chồng chất. Tuy nhiên, những lời tiên tri của bà đưa ra gần như không có mốc thời gian cụ thể, nhưng nếu áp vào tình hình hiện tại, liệu có phải nó đang ứng nghiệm? Có đến 80% những dự đoán của bà đều đã được cho là chính xác. Những lời tiên tri đó là gì? Một là sự sụp đổ của Liên Xô. Một trong những lời tiên tri nổi tiếng nhất của Baba Vanga liên quan đến sự tan rã của Liên Xô. Theo các ghi chép của những người từng gặp bà Baba Vanga từng nói, một ngày nào đó, Liên bang Xô Viết hùng mạnh sẽ tan thành nhiều mảnh và những quốc gia mới sẽ xuất hiện từ tro tàn của nó. Khi lời nói này được đưa ra vào những năm 1970 đến 1980, Liên Xô vẫn là siêu cường lớn nhất thế giới. Ít ai có thể tưởng tượng rằng một đế chế rộng lớn như vậy lại có thể sụp đổ. Nhưng rồi năm 1991, điều không tưởng đã xảy ra. Hệ thống kinh tế suy yếu, phong trào độc lập bùng nổ tại nhiều nước Cộng hòa. Cuối cùng, Liên Xô chính thức giải thể vào ngày 26 tháng 12 năm 1991.
15 quốc gia mới ra đời, bao gồm Nga, Ukraine, Belarus và nhiều nước khác. Đối với những người tin vào Baba Vanga, đây được xem là một lời tiên tri đáng kinh ngạc. Hay là thảm họa tàu ngầm Kursk năm 1980, Baba Vanga đã nói một câu khiến nhiều người lúc đó không hiểu nổi. Bà nói Kursk sẽ bị chìm dưới nước và cả thế giới sẽ khóc thương nó. Thời điểm đó, Kursk chỉ là một thành phố nằm sâu trong đất liền của Nga. Nhiều người nghĩ lời tiên tri này vô lý, làm sao một thành phố lại có thể chìm dưới nước? Nhưng đến năm 2000, thế giới đã hiểu ra. Tháng 8 năm 2000, tàu ngầm hạt nhân Kursk Submarine của Nga phát nổ và chìm dưới đáy biển Barents. 118 thủy thủ thiệt mạng. Tai nạn này gây chấn động toàn cầu. Truyền thông quốc tế liên tục đưa tin trong nhiều ngày. Khi đó, nhiều người nhớ lại câu nói của Baba Vanga và cho rằng bà đã tiên đoán trước thảm kịch này. 3 vụ khủng bố ngày 11 tháng 9. Một lời tiên tri nổi tiếng khác được cho là liên quan đến sự kiện September 11 Attack. Theo các tài liệu được truyền lại, Baba Vanga từng nói: kinh hoàng, những người anh em Mỹ sẽ ngã xuống sau khi bị tấn công bởi những con chim thép. Những con sói sẽ trù lên trong bụi rậm và vô tội sẽ chảy. Ngày 11 tháng 9 năm 2001, các máy bay bị không tặc đã lao vào tòa tháp đôi của World Trade Center tại New York City. Hai tòa tháp sụp đổ khiến gần 3.000 người thiệt mạng. Sau thảm kịch này, nhiều người tin rằng những con chim thép chính là máy bay. Những người anh em Mỹ ám chỉ nước Mỹ. Bụi rậm được cho là liên quan đến tên của George William Bush. Dù cách diễn giải này vẫn còn gây tranh cãi, nhưng đối với những người tin vào Baba Vanga, đây là một lời tiên tri đáng sợ. 4. Thảm họa Chernobyl. Một sự kiện khác thường được nhắc đến khi nói về Baba Vanga là tai nạn hạt nhân tại Chernobyl Nuclear Power Plant. Theo các ghi chép, bà từng cảnh báo một đám mây độc sẽ phủ lên vùng đất phía Bắc và nhiều người sẽ phải rời bỏ nhà cửa. Ngày 26 tháng 4 năm 1986, lò phản ứng số 4 của nhà máy điện hạt nhân Chernobyl phát nổ, phóng xạ lan rộng khắp khu vực. Hơn 300.000 người phải sơ tán và khu vực xung quanh trở thành vùng đất hoang tàn trong nhiều thập kỷ. Sau sự kiện này, nhiều người tin rằng Baba Vanga đã nhìn thấy trước thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất lịch sử châu Âu. 5. Của công nương Diana. Năm 1997, thế giới bàng hoàng trước cái của Diana, Princess of Wales. Công nương Diana thiệt mạng trong một vụ tai nạn xe hơi tại Paris. Trước đó, Baba Vanga được cho là đã nói một công chúa nổi tiếng sẽ trong một tai nạn xe hơi và cả thế giới sẽ khóc thương. Sau cái của Diana, hàng triệu người đã đổ ra đường để tưởng niệm. Tang lễ của bà trở thành một trong những sự kiện truyền hình lớn nhất lịch sử. Nhiều người tin rằng Baba Vanga đã tiên đoán chính xác sự kiện bi thảm này. 6. Sự trỗi dậy của Trung Quốc. Một trong những lời tiên tri được nhắc đến nhiều gần đây của Baba Vanga là về Trung Quốc. Bà được cho là đã nói khi một con rồng thức tỉnh, thế giới sẽ run sợ. Con rồng sẽ trở thành cường quốc lớn nhất. Trong văn hóa Á Đông, rồng thường được xem là biểu tượng của Trung Quốc. Ngày nay Trung Quốc đã trở thành một trong những nền kinh tế lớn nhất thế giới. Ảnh hưởng của nước này ngày càng mạnh mẽ trong thương mại, công nghệ và chính trị toàn cầu. Vì vậy, nhiều người tin rằng lời tiên tri này đang dần trở thành hiện thực. Cho đến nay, vẫn chưa có bằng chứng khoa học nào chứng minh rằng Baba Vanga thật sự có khả năng nhìn thấy tương lai. Nhưng đối với hàng triệu người trên thế giới, Baba Vanga vẫn là một trong những nhà tiên tri bí ẩn nhất trong lịch sử hiện đại. Những lời nói của bà vẫn tiếp tục được bàn luận, phân tích và tranh cãi cho đến ngày nay. Nếu bạn thấy chủ đề này thú vị, hãy like và đăng ký kênh để cùng khám phá thêm phần 2 về câu chuyện bí ẩn, những lời tiên tri về tương lai và cả những sự kiện kỳ lạ từng xảy ra trong lịch sử. Nhớ để lại bình luận phía dưới để chia sẻ ý kiến hoặc góp ý cho video nhé. Nội dung trong video được tổng hợp từ nhiều nguồn khác nhau nên có thể vẫn còn những góc nhìn gây tranh cãi. Chính vì vậy, ý kiến của bạn sẽ giúp kênh hoàn thiện và mang đến những nội dung ngày càng chất lượng hơn.